Đức ơi, có mấy con cá vợp đây, bằng cái chi tan đây. Ơi, có mấy con cá vợp đây, bằng cái chi tan này, ăn buổi sáng đây. Wow, bắt được cá vợp không ngon ơi. Đặc biệt luôn ơi. Nhìn rồi bà ơi. Nhìn thôi, nhìn thôi. Wah, chà, ngon lắm. Ngon đấy bà. Rồi, chào con em mời mọi người nhá. Thưởng thức về cha con nhá. Mời bà. Ngon. Tưởng. Rồi em xin phép chào mọi người nhá. Em xin phép video tại đấy nha. Mọi người yêu mến em thì cho em một lượt like và một follow nha.